Hãy tưởng tượng một đất nước độc lập, nhưng cả chiến lược quan trọng nhất lại nằm trong tay một cường quốc khác. 1991, Liên Xô tan rã, Ukraine được cầm tấm giấy khai sinh độc lập. Nhưng đi kèm là một điều khoản. Nga vẫn giữ quyền dùng cảng Sevastopol, nơi neo hạm đội Biển Đen, đến năm 2042. Nghe giống hệt hợp đồng thuê nhà của anh, nhưng tôi giữ khóa cổng. Và từ đó, mỗi chính phủ ở Kiev đều phải sống chung với nghịch lý. Bước sang Tây thì vướng, quay về Đông cũng chẳng yên. Sevastopol vốn là một cảng biển, nhưng với Ukraine, nó chẳng khác gì một công tắc điện trong nhà. Mỗi khi khủng hoảng, ai cũng tranh nhau bật, tắt, và cả căn nhà lại tối, sáng, theo ý họ. Người ngoài bảo đó chỉ là thủ tục, nhưng người Ukraine thì cười chua chát. Công tắc ấy nằm ở tay kẻ khác thì gọi gì là độc lập. Nghe câu đó tôi thấy nó đúng đến mức lạ lùng, như một nghịch lý. Trong thập niên 1990-2000, nhiều người từng tin Sevastopol sẽ là điểm cân bằng, nhưng thực tế nó thành bóng ma chính trị. Mỗi lần bầu cử, mỗi cuộc khủng hoảng, cái tên ấy lại hiện lên như quân bài mặc cả. Không một chính phủ nào ở Kiev dám coi nhẹ. Một đất nước mà quảng trường thủ đô hét lên chúng ta chọn châu Âu, trong khi cảng biển lớn nhất treo băng rôn không có Nga, không có cảng. Hai khẩu hiệu đối lập cùng lúc trên cùng một bản đồ. Tôi nghe và thấy chẳng khác gì một trái tim đập lệch hai nhịp. Sự chia đôi ấy không chỉ ngoài đường phố, nó chui vào lớp học, nhà máy và cả mâm cơm. Miền Tây, trẻ con học tiếng Anh, tiếng Đức. Ở miền Đông và Nam, sách giáo khoa vẫn in tiếng Nga. Nghe lạ không? Một lớp học lại dùng hai cuốn sách khác hẳn nhau. Một đất nước nhưng trái tim lại đập theo hai ngôn ngữ. Ukraine người ta gọi là cầu nối Đông Tây. Nhưng thử đi trên cây cầu ấy mà xem. Mỗi bước chân đặt xuống lại nhìn thấy cảnh chuẩn bị rào chắn. Một bên muốn mãi nó là chiếc cầu, bên kia lại luôn muốn phá nó. 3 thập kỷ qua, câu hỏi này vẫn treo lơ lửng. Mỗi bên chỉ nhìn nửa bản đồ mình muốn thấy, rồi tin rằng nửa kia không tồn tại. Với tôi, nghịch lý ấy giống như đứng trên cây cầu mà không bao giờ đặt chân tới bờ. Lịch sử Ukraine cho thấy đôi khi dòng chữ nhỏ trong hiệp ước lại in đậm nhất trên số phận. Một chữ ký năm 1991 tưởng để chấm dứt quá khứ, hóa ra lại mở ra mâu thuẫn kéo dài hàng thập kỷ. Và tôi tự hỏi, có lẽ chỉ khi thế giới chịu nhìn cả hai nửa bản đồ, câu chuyện này mới thôi ám ảnh Ukraine. Nếu thấy câu chuyện này đáng suy ngẫm, hãy theo dõi kênh Những Người Thay Đổi Lịch Sử, video với mỗi tối thứ 3, thứ 5 và thứ 7.